Chúc cho khán giả của VTV một năm mới tràn đầy hạnh phúc, bình yên, thật là ấm cúng bên những người thân của mình. Đặc biệt là những người Việt Nam sống xa quê hương sẽ có một năm gặt hái thêm nhiều thành công, sáng suốt trong tất cả những hành trình trên con đường của mình. Gia đình thì sẽ luôn luôn là còn những đứa con thật là ngoan, an khang thịnh vượng, chúng ta luôn kiên cường, thăng hoa, bay xa bay cao, và mỗi người đều tìm thấy một miền đất hứa cho tâm hồn của mình. Xin chúc mừng năm mới. Happy New Year. Happy New Year.